Đây là Mỹ, siêu cường số một thế giới. Họ là những người có tầm ảnh hưởng toàn cầu. Mỹ luôn mong muốn một khu vực Mỹ Latin mà ở đó các quốc gia thân thiện với mình. Không quá xa Mỹ, đây là Venezuela, đất nước nổi tiếng với dầu mỏ, với những cô hoa hậu. Nhưng Venezuela thì lại không thân thiện với Mỹ như những cô hoa hậu. Hai quốc gia này không hề có đường biên giới chung với nhau. Gần đây, căng thẳng giữa Mỹ và Venezuela leo thang sau rất nhiều năm âm ỉ. Tháng 8 năm 2025, Mỹ đã điều một lực lượng hải quân rất lớn đến vùng biển Caribe. Đây là vùng biển ngay gần Venezuela. Lực lượng này gồm có 8 tàu chiến, trong đó bao gồm tàu đổ bộ, tàu khu trục, một tàu ngầm hạt nhân cùng hơn 4.500 lính thủy đánh bộ. Đây là lực lượng tinh nhuệ của Mỹ. Mỹ nói rằng họ làm vậy để chống buôn bán ma túy. Nhưng Venezuela cho rằng đây chỉ là một cái cớ để đe dọa họ. Tại sao lại là lý do chống ma túy? Bởi vì khu vực Nam Mỹ luôn là điểm nóng của các chất cấm và các hoạt động buôn lậu. Phía Venezuela cũng không ngồi yên. Họ đã điều tàu chiến, máy bay không người lái tuần tra bờ biển và huy động đến 4,5 triệu dân quân sẵn sàng chiến đấu. Một con số khổng lồ so với dân số không phải là lớn của họ. Tổng thống Maduro tuyên bố rằng nếu Mỹ mà dám tấn công, Venezuela sẽ kháng cự đến cùng và hậu quả sẽ là rất thảm khốc. Nhưng tại sao Mỹ và Venezuela lại đưa nhau đến tình cảnh này? Trước hết, hai nước có mối quan hệ với nhau như là nước với lửa. Câu chuyện giữa Mỹ và Venezuela không phải là mới, nó kéo dài hàng chục năm, từ thời của Tổng thống Hugo Chavez và tiếp tục với Tổng thống Nicolás Maduro. Mọi thứ bắt đầu từ một điều mà ai cũng biết là thứ gì và ai cũng thèm muốn, đó là dầu mỏ. Venezuela là nước có trữ lượng dầu mỏ lớn bậc nhất trên thế giới, chính xác là lớn nhất trên thế giới. Dầu mỏ giống như máu của nền kinh tế nước này, chiếm tới hơn 95% doanh thu xuất khẩu. Nhưng từ khoảng những năm 2010, mọi thứ bắt đầu đi xuống. Dưới thời của ông Chavez và sau này là ông Maduro, kinh tế Venezuela rơi vào khủng hoảng trầm trọng. Lạm phát tăng điên cuồng, có lúc lên tới 10 triệu % vào năm 2019. Thật là khó để tưởng tượng ra con số đó. Ví dụ hôm nay bạn mua một ổ bánh mì với giá 1 đồng, ngày mai đã lên 10 đồng, rồi tuần sau thành 100 đồng. Người dân vì thế mà thiếu thốn đủ thứ, từ thực phẩm, thuốc men đến cả giấy vệ sinh. Giấy vệ sinh trở thành một mặt hàng xa xỉ tại Venezuela. Hàng triệu người đã phải bỏ xứ ra đi, rời quê hương, rời nhà cửa, rời đất nước của mình, tạo ra một làn sóng di cư khổng lồ và làm rung chuyển cả khu vực. Mỹ với vai trò là anh cả ở Tây Bán Cầu luôn muốn kiểm soát khu vực Mỹ Latin. Họ có một nguyên tắc được gọi là học thuyết Monroe. Nghe thì hơi phức tạp nhưng đại khái là không muốn bất kỳ một nước nào ngoài khu vực này nhúng tay vào đây. Nhưng Venezuela thì lại đưa cánh tay của mình ra xa. Họ bắt tay với Nga, Trung Quốc và cả Iran, những đối thủ lớn nhất của Mỹ. Điều này làm cho Mỹ cực kỳ khó chịu. Hơn nữa, Mỹ còn cáo buộc chính quyền ông Maduro tham nhũng, vi phạm nhân quyền và thậm chí liên quan đến buôn bán ma túy như đã nói. Vậy thì bây giờ, khi mà súng đã lên nòng, khi mà quân đội đã ở khá gần nhau, thì Mỹ có tấn công Venezuela thật hay không? Để mà trả lời câu hỏi này, chúng ta cần phải nhìn vào cả hai phía. Những lý do khiến Mỹ có thể muốn tấn công và cả những lý do khiến họ phải chùn bước. Trước tiên hãy nói về khả năng Mỹ sẽ tấn công. Mỹ từ lâu đã muốn thay đổi chính quyền ông Maduro. Dưới thời Tổng thống Donald Trump, Mỹ áp dụng chính sách gọi là sức ép tối đa. Họ tung ra hàng loạt lệnh cấm vận, chặn xuất khẩu dầu mỏ, phong tỏa tài sản và thậm chí công nhận Juan Guaido, một lãnh đạo đối lập, là Tổng thống lâm thời vào năm 2019. Mục tiêu của Mỹ có thể là kiểm soát nguồn dầu mỏ khổng lồ của Venezuela, đồng thời ngăn chặn ảnh hưởng của những cường quốc khác ở trong khu vực. Hơn nữa, việc thay đổi chính quyền của ông Maduro còn là cách để Mỹ gửi đi thông điệp mạnh mẽ đến những nước khác. Mỹ cần một chính quyền thân thiện với họ. Mỹ cũng có một cái cớ để cáo buộc, đó là chống buôn lậu ma túy. Họ cáo buộc Venezuela cấu kết với những băng đảng ma túy. Nếu Mỹ muốn động minh, họ có thể dùng lý do này để biện minh cho hành động của mình. Giống như cách họ từng làm với Panama vào năm 1989 khi tấn công để bắt Tổng thống Manuel Nogueira. Ngoài ra, áp lực trong nước cũng là một yếu tố. Venezuela cũng giống như Cuba, nói vui họ có một cộng đồng Venezuela Kiều lưu vong ở Mỹ, đặc biệt là ở Florida, một bang miền nam của nước Mỹ nhìn ra khu vực Caribe. Cộng đồng này thì luôn kêu gọi Mỹ can thiệp mạnh tay. Với phong cách của ông Donald Trump, ông có thể muốn thể hiện quyền lực bằng một hành động quân sự chăng? Quan trọng hơn, nếu có làm thì Mỹ luôn có sức mạnh quân sự vượt trội với tàu chiến, tàu ngầm hạt nhân, máy bay do thám hiện đại.
họ có thể dễ dàng áp đảo quân đội Venezuela trong một cuộc chiến tranh trực diện. Chỉ cần nhìn vào lực lượng hải quân họ điều đến gần Venezuela, chúng ta cũng đủ thấy được tiềm lực của họ mạnh đến mức nào. Nhưng mà khoan, không phải mọi chuyện đều diễn ra đơn giản như vậy. Có nhiều lý do khiến Mỹ có thể không muốn đánh Venezuela. Trước tiên, quân đội Venezuela không phải là đối thủ dễ chơi. Dù không thể so sánh với Mỹ, họ vẫn là một trong những lực lượng hùng hậu ở khu vực Mỹ Latin. Quân đội này được trang bị vũ khí hiện đại, phần lớn là từ Nga. Những thứ này đủ sức để gây khó khăn cho Mỹ, đặc biệt trong các cuộc không kích hoặc tác chiến trên không. Hơn nữa, đây là một quân đội trung thành với ông Maduro. Họ đã vượt qua nhiều âm mưu đảo chính trong quá khứ nên không dễ bị lung lay. Một cuộc chiến cũng sẽ rất tốn kém. Mỹ có căn cứ quân sự ở Honduras, nhưng để tấn công Caracas, họ phải vượt qua hành trình dài khoảng 2.200 km. Điều này đòi hỏi tiếp liệu ở các nước như là Colombia, Panama hay là Costa Rica. Nhưng không phải nước nào cũng ủng hộ Mỹ hết mình. Nếu Mỹ sa lầy ở Venezuela, giống như từng xảy ra ở Iraq hay là Afghanistan, họ sẽ phải trả giá đắt, cả về tiền bạc lẫn sinh mạng con người. Hơn nữa, Venezuela có những người bạn thân như là Nga hay là Trung Quốc. Một cuộc chiến giữa những siêu cường sẽ càng làm mọi thứ phức tạp hơn. Giá dầu toàn cầu có thể tăng vọt, gây thiệt hại cho chính nước Mỹ. Các nước trong khu vực thì không nước nào muốn chiến tranh cả. Mexico, một quốc gia lớn ở Mỹ Latin, đã kêu gọi giải pháp hòa bình. Những tổ chức ví dụ như là tổ chức các quốc gia châu Mỹ hay là cộng đồng các quốc gia Mỹ Latin và Caribe cũng phản đối can thiệp quân sự. Không ai muốn lửa nổi lên bên cạnh nhà mình. Cuối cùng, chính quyền Tổng thống Maduro cũng tin rằng Mỹ sẽ không tấn công. Chính quyền này nghĩ rằng Mỹ chỉ đang giung cây dọa khỉ để ép Venezuela nhượng bộ, ví dụ như nhường quyền kiểm soát dầu mỏ hay là thay đổi mối quan hệ với Nga và Trung Quốc. Nhiều chuyên gia cũng đồng ý rằng đây chỉ là một màn phô trương sức mạnh của Mỹ, chứ không phải là dấu hiệu của một cuộc chiến sắp nổ ra. Giờ hãy tưởng tượng kịch bản xấu nhất. Nếu Mỹ quyết định tấn công Venezuela, điều gì sẽ xảy ra? Xin lưu ý, đây chỉ là một kịch bản giả định mà thôi. Và trong mọi cuộc chiến sẽ luôn gồm có 3 giai đoạn trước, giai đoạn trong và giai đoạn sau cuộc chiến. Trước tiên là giai đoạn chuẩn bị. Nếu Mỹ muốn tấn công, họ sẽ tăng cường áp lực, có thể sẽ điều thêm tàu chiến, máy bay và lực lượng đặc nhiệm đến vùng Caribe. Các chiến dịch thông tin cũng sẽ được đẩy mạnh, ví dụ như một lần nữa cáo buộc chính quyền ông Maduro là những người buôn lậu ma túy. Mỹ cũng có thể sẽ lôi kéo thêm đồng minh như Colombia hay Brazil để tạo áp lực từ biên giới. Trong khi đó thì Venezuela sẽ củng cố phòng thủ. Venezuela có thể huy động một lực lượng lên đến 4,5 triệu người. Những hệ thống phòng không sẽ được đặt trong trạng thái báo động cao. Đó là giai đoạn chuẩn bị. Giai đoạn tiếp theo là khi xung đột nổ ra. Nếu Mỹ tấn công, họ có thể bắt đầu bằng không kích và hải chiến. Những tàu khu trục và tàu ngầm sẽ phóng tên lửa hành trình Tomahawk vào các mục tiêu chiến lược như căn cứ quân sự, kho vũ khí hay cơ sở dầu mỏ. Máy bay do thám sẽ cung cấp thêm thông tin tình báo để hỗ trợ. Nếu xảy ra hải chiến, tàu chiến Venezuela sẽ gặp bất lợi lớn trước hải quân Mỹ. Nếu Mỹ quyết định đổ bộ, lực lượng lính thủy đánh bộ sẽ tấn công những thành phố lớn như Caracas, nhưng quân đội Venezuela với xe tăng, pháo phản lực có thể tổ chức kháng cự mạnh mẽ. Hơn nữa, 4,5 triệu dân quân Bolivar sẽ tham gia chiến tranh du kích, khiến Mỹ gặp khó khăn, giống như từng xảy ra ở Iraq. Một cuộc chiến như vậy sẽ gây thiệt hại lớn về người và của. Hàng ngàn người có thể thiệt mạng và cơ sở hạ tầng dầu mỏ của Venezuela, nguồn sống của họ, sẽ bị phá hủy. Giá dầu toàn cầu sẽ tăng vọt, ảnh hưởng đến kinh tế Mỹ và những nước khác. Cuối cùng là giai đoạn sau chiến tranh. Dù thắng hay thua, cuộc chiến này sẽ gây ra khủng hoảng nhân đạo nghiêm trọng với bất kỳ một bên nào. Hàng triệu người Venezuela có thể mất nhà cửa, dẫn đến làn sóng di cư đến những nước láng giềng như là Colombia, Brazil hay là Peru. Nạn đói và bệnh tật có thể lan rộng, tạo thành một thảm họa nhân đạo. Giá dầu tăng cao sẽ gây thiệt hại cho kinh tế toàn cầu, đặc biệt là ngành công nghiệp lọc dầu của Mỹ. Trong khi đó, Mỹ sẽ phải đối mặt với những hệ quả trong nước. Một cuộc chiến tốn kém sẽ làm tăng nợ công và gây tranh cãi. Nếu Mỹ sa lầy ở Venezuela, uy tín của họ trên thế giới sẽ bị ảnh hưởng, đặc biệt khi các nước Mỹ Latin đã phản đối can thiệp quân sự. Sau những phân tích dài, chúng ta thấy rằng khả năng Mỹ tấn công Venezuela là rất thấp, ít nhất trong thời điểm hiện đại. Thay vì dùng quân sự, Mỹ có thể tiếp tục áp dụng những biện pháp trừng phạt kinh tế như cấm vận và trừng phạt để gây sức ép lên chính quyền Venezuela. Những chiến dịch quân sự gần đây như triển khai tàu chiến có vẻ là cách để Mỹ thể hiện sức mạnh, ép Venezuela ngồi vào bàn đàm phán.
Họ mong muốn Venezuela nhượng bộ về dầu mỏ hoặc linh hoạt trong các mối quan hệ với những cường quốc khác trên thế giới. Nhưng nếu Mỹ thực sự tấn công, hậu quả sẽ rất nghiêm trọng. Không chỉ Venezuela mà cả khu vực và thế giới sẽ chịu ảnh hưởng. Một cuộc chiến sẽ gây ra thiệt hại lớn về người và của, làm giá dầu tăng vọt và có thể đẩy các siêu cường vào một cuộc đối đầu gián tiếp. Nói chung, đây là kịch bản mà không ai mong muốn cả. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.